Giám đốc VTV24 kết hôn cùng nữ nhà văn kém 10 tuổi xinh đẹp như Hoa hậu giờ đã ra sao? Cuộc sống kín tiếng của MC thời sự 19 giờ nổi tiếng một thời khiến khán giả đặc biệt quan tâm. Ngày 19 tháng 4 năm 2017, nhà báo Quang Minh đã xác nhận về việc rời ban thời sự của VTV để nhận cương vị mới là Giám đốc Trung tâm Tin tức VTV24. Và trước khi đảm nhận vị trí đứng đầu Trung tâm Tin tức VTV24, thì biên tập viên Quang Minh đã có rất nhiều đóng góp cho VTV. Quang Minh sinh năm 1976, tốt nghiệp ngành ngoại giao, nhưng anh lại theo đuổi ngành báo chí. Và khi vào làm việc tại VTV, thì biên tập viên Quang Minh được phân dẫn phần thể thao. Sau đó thì nam biên tập viên này đã được điều chuyển qua chương trình Chào buổi sáng, và tiếp đó là nhiệm vụ giữ sóng của bản tin thời sự 19 giờ. Và trong thời gian này thì anh còn đảm nhận chương trình thời sự và chương trình hội nhập. Sau thành công và gây ấn tượng với vị trí biên tập viên bản tin thời sự 19 giờ, thì biên tập viên Quang Minh đã chuyển sang dẫn chương trình Vấn đề hôm nay, phát sóng trên và đảm nhận chức vụ Phó trưởng phòng thời sự. Và đến năm 2008 thì Quang Minh từng nhận giải người dẫn chương trình truyền hình được yêu thích nhất và giải thưởng người dẫn chương trình thời sự chính luận được bạn đọc tạp chí truyền hình yêu thích nhất thời điểm đó. Tuy không phải là một ngôi sao trong làng giải trí, nhưng biên tập viên Quang Minh vẫn sở hữu một lượng đông đảo khán giả hâm mộ bởi lối dẫn rất chuyên nghiệp. Các đồng nghiệp tại VTV từng nhận xét rằng biên tập viên Quang Minh là người sống rất gần gũi và nhiệt tình với công việc. Và chính anh cũng trả lời với báo chí rằng ở bất kỳ lĩnh vực nào, cương vị nào thì tôi cũng sẽ luôn luôn nỗ lực hết sức mình. Về cuộc sống đời tư thì Quang Minh rất là kín tiếng, nên mọi người gần như là không biết được chuyện hẹn hò tình cảm của nhà báo này như thế nào. Mãi cho đến giữa tháng 9 năm 2017 thì trên trang cá nhân của nữ nhà văn Linh Lê bất ngờ đăng tải một hình ảnh cưới có sự xuất hiện bất ngờ của Quang Minh cùng với dòng chia sẻ về nhân vật Brian and Arian trong bộ phim Năm Thu Bảy. Vẫn có rất nhiều cách nhìn khác về cuộc sống. Có thể có những người đến với nhau chỉ để kết hôn, còn có người sinh ra để dành cho tình yêu. Cô cũng nhắc đến câu chuyện của bản thân để ẩn ý rằng cũng có những người như tôi, như anh, chúng ta sinh ra để dành tình cảm và tình yêu cho nhau và để kết hôn với nhau. Và ngay sau khi bức ảnh được chia sẻ, đã có rất nhiều bạn bè chúc phúc cho Linh Lê và Quang Minh. Tuy nhiên thì nhân vật chính chỉ ấn like và không đưa ra bất kỳ bình luận nào. Và cho đến tối ngày 27 tháng 9 thì giám đốc VTV24 Quang Minh chính thức tổ chức lễ cưới với nhà văn Linh Lê tại một khách sạn hạng sang ở Hà Nội. Và bẵng đi một thời gian dài thì cặp đôi này đã khóa Facebook và gần như mất tích ở trên mạng xã hội. Và cho tới mới đây thì Linh Lê bất ngờ mở lại trang cá nhân cùng với chia sẻ về tiểu thuyết mới ra mắt của cô. Và cô cũng giải thích lý do không hoạt động trên mạng xã hội để tập trung cho đứa con tinh thần này. Và ngoài ra, trong một số hình ảnh mới được cập nhật từ cô thì Linh Lê đã khoe bức ảnh chụp con trai đầu lòng với Quang Minh và đã nhận được rất nhiều lời chúc mừng từ người hâm mộ. Và đây cũng là lần hiếm hoi và đầu tiên cô chia sẻ về con mình trên mạng xã hội. Và gần như là đồng thời và cùng lúc đó, người đẹp bất ngờ đăng tải một loạt ảnh cũ thời thiếu nữ. Bạn bè và những khán giả cũng như người hâm mộ đều suýt xoa vì so với thời ở con gái thì Linh Lê ở thời điểm hiện tại đã gần như không có nhiều thay đổi, cô vẫn xinh đẹp như ngày nào. Một chút thông tin về vợ của biên tập viên Quang Minh là Linh Lê. Tên thật của cô là Nguyễn Huỳnh Linh, sinh năm 1986 và là người Đà Nẵng. Cô là con gái của nhà văn Cố Quá Đà Linh, tức Nguyễn Đức Hùng, người được bạn bè quý trọng và là coi là người năm sách tử tế trong giới văn chương nghệ thuật. Bản thân Linh Lê sinh ra và lớn lên trong một gia đình có truyền thống văn chương. Linh Lê sớm bộc lộ tài năng của mình khi cô giành giải thưởng cho thơ ca và truyện ngắn trong cuộc thi viết do Hội Văn nghệ Thiếu nhi thành phố Đà Nẵng tổ chức vào năm 1999. Dù được hướng theo con đường nghệ thuật từ rất sớm, nhưng Linh Lê lại chọn một lối rẽ riêng. Cô rẽ sang một lĩnh vực hoàn toàn khác, đó chính là tài chính ngân hàng. Tuy nhiên thì thơ văn vẫn là niềm đam mê rất lớn của cô, khi cô vẫn cho ra mắt các tác phẩm rất là đều đặn. Là con gái của một trong những cây bút có ảnh hưởng lớn tới nhiều thế hệ của nhà văn hiện đại, thì Linh Lê không giấu nổi niềm tự hào về người cha của mình. Nhưng cô lại không cho đó là cái bóng mà phải vượt qua, mà lại chọn một hướng đi hoàn toàn khác so với mọi người.
Và trong buổi phỏng vấn hay ra mắt những sách trước đây thì cô không hề nhắc tới cố nhà văn Đà Linh là người cha của mình, mà muốn tự khẳng định bản thân của mình qua những tác phẩm mang dấu ấn riêng. Năm 2013 thì nhà văn Đà Linh qua đời vì căn bệnh ung thư và đã để lại một cú sốc rất lớn với Linh Lê. Và trên trang cá nhân của mình thì cô đã dành rất nhiều bài viết chia sẻ về hình ảnh và những kỷ niệm về người cha đáng kính đã quá cố. Và trong buổi ra mắt tập thơ đầu tiên, đó là Còn lại tiếng người hót cay đắng năm 2015, thì Linh Lê còn dành riêng một chiếc bàn với nến và hoa để dành để tưởng nhớ sự hiện hữu của bố là nhà văn Đà Linh. Và có lẽ chính văn học cũng là mối nhân duyên đưa Linh Lê đến với biên tập viên Quang Minh của VTV. Cả hai đều rất kín tiếng trong chuyện chia sẻ về đời sống tình cảm, nhưng với cư dân mạng vẫn có thể nhận ra được sự hiện diện của cặp đôi khi họ cùng với bên nhau trong những sự kiện từ năm 2013 đến nay. Năm 2013, Quang Linh và Linh Lê tuy không đứng cạnh nhau, nhưng trong bức hình chụp thì rất nhiều khán giả đã nhận ra cặp đôi trong một đêm thả đèn hoang đăng cùng với nhóm bạn thân thiết của mình. Và cũng trong năm 2013, khi Linh Lê ra mắt tác phẩm Người tình Sài Gòn tại Đà Nẵng, thì nhà báo biên tập viên truyền hình Quang Minh cũng đã có mặt để ủng hộ. Và năm 2015, Quang Minh cũng đã từng đến dự buổi ra mắt tập thơ Còn lại tiếng người hót đắng cay của Linh Lê tại Hà Nội. Và đây cũng là lần hiếm hoi người đàn ông thời sự xuất hiện bên cạnh người phụ nữ của anh trước giới truyền thông. Bất ngờ với hình ảnh như thời thiếu nữ mộc mạc như cái quê của Linh Lê, vợ của biên tập viên Quang Minh thời sự. Cô nàng Linh Lê, vợ của biên tập viên Quang Minh thời sự, đã có một thời xuân sắc rực rỡ trước khi lấy chồng và sinh con. Thời gian gần đây thì cư dân mạng đều tỏ ra vô cùng bất ngờ trước thông tin Linh Lê, vợ của biên tập viên Quang Minh, người đàn ông thời sự, đã hạ sinh đứa con trai đầu lòng. Vóc dáng của cô sau khi sinh cũng là điều vô cùng đáng chú ý vì quá thon thả và đầy sức sống. Được biết rằng thời gian đầu sau khi kết hôn thì cả biên tập viên Quang Minh và Linh Lê đều rất hạn chế xuất hiện trên mạng xã hội. Tuy nhiên thời điểm này có lẽ vì sắp ra mắt cuốn sách mới nên Linh Lê đã quay trở lại khiến rất nhiều người bất ngờ. Và điều hết sức đặc biệt, Linh Lê còn khoe thêm cả những bức ảnh từ thời chưa lấy chồng vô cùng chân chất và mộc mạc. Cô nàng thật sự gây ấn tượng với những đường nét rất duyên dáng, xen lẫn sự mộc mạc tự nhiên của những cô gái từ thập niên trước. Và có thể nhận thấy rằng từ thời chưa có chồng thì Linh Lê có thể khiến đối phương gục ngã với ánh mắt biết nói, chiếc mũi cao và khuôn mặt diện trái xoan. Tuy chỉ là những bức ảnh đen trắng và được chụp bằng máy ảnh chất lượng không cao, nhưng vẫn đủ để người xem thấy được vẻ ngoài quá đỗi xinh đẹp của cô nàng. Và có lẽ chính vì lý do này mà dân tình vẫn cứ đồn đại rằng cặp Quang Minh Linh Lê là cặp trai tài gái sắc, quả không sai một chút nào. Hé lộ bức hình hiếm hoi của quý tử nhà biên tập viên Quang Minh thời sự. Hình ảnh của cô vợ Linh Lê còn đầy bất ngờ. Cặp đôi biên tập viên Quang Minh và nhà văn Linh Lê đã có một bé trai cực kỳ bụ bẫm và rất kháu khỉnh. Cặp đôi này đã kết hôn vào tháng 9 năm 2017 và rất khá kín tiếng sau đám cưới. Và cách đây không lâu thì Linh Lê mới khoe ảnh chụp con trai đầu lòng và nhận được rất nhiều lời chúc mừng của người hâm mộ. Và đây cũng là lần hiếm hoi đầu tiên cô chia sẻ về con trên mạng xã hội. Là con của người nổi tiếng, quả không gây khó hiểu một chút nào vì sao cậu chàng lại được bố mẹ giấu ký đến như vậy. Còn về phía Linh Lê thì cô cũng rất ít khi cập nhật tình hình trên trang cá nhân. Có một đôi lần cô xuất hiện và khiến cho rất nhiều người ngạc nhiên vô cùng vì dù đã sinh nở nhưng vẫn cực kỳ thon gọn. Và đặc biệt thì gương mặt của Linh Lê vẫn rất trẻ trung xinh đẹp như ngày nào. Vẻ đẹp quyến rũ của nhà văn Linh Lê, vợ giám đốc VTV24 Quang Minh, không chỉ xinh đẹp, Linh Lê còn là một con người rất đa tài. Ngoài công việc chính ở một ngân hàng, cô còn viết văn, làm thơ và cả vẽ tranh. Linh Lê tên thật là Nguyễn Huyền Linh, là tác giả của 3 tiểu thuyết Không khóc ở Kuala Lumpur năm 2010, Mùa mưa ở Singapore năm 2012, Người tình Sài Gòn năm 2013 và tập thơ Còn lại tiếng người hót đắng cay năm 2015. Cô là con gái của cố nhà văn Đà Linh, một người trong giới nhà văn rất kính trọng. Linh Lê từng đoạt các giải thưởng về thơ ca, truyện ngắn dành cho thiếu nhi. Sau này thì các tiểu thuyết thơ ca của cô cũng thường là những câu chuyện tình cảm
lấy tình yêu làm cảm hứng chủ đạo. Cô làm việc trong ngành ngân hàng. Ca sĩ Đồng Lan là người bạn của nữ tác giả từng chia sẻ rằng Linh Lê là nhà văn nữ hoa hậu, nhưng sự phóng khoáng của nàng có thể khiến nàng hoàn thành tốt công việc ở ngân hàng, sau đó thì sử dụng những ngày nghỉ xinh đẹp chỉ để mơ mộng và để văn chương mà thôi. Ngoài viết văn thì cô gái đa tài này còn có thể vẽ tranh và chơi nhạc. Và đến năm 2017 thì Linh Lê và biên tập viên Quang Minh, giám đốc của VTV24, đã tổ chức một đám cưới rất nhỏ với rất nhiều cảm xúc. Nhan sắc của Linh Lê rất tròn vẹn. Linh Lê sở hữu một đôi chân thon dài và bờ môi rất gợi cảm. Và sau khi sinh con thì Linh Lê vẫn luôn giữ được vẻ đẹp thu hút và rất cá tính của mình. Trong các tác phẩm của mình thì Linh Lê cũng không ngần ngại viết về chuyện tình dục, nhưng cô coi đó là những chi tiết đưa vào một cách tự nhiên. Và nếu đọc kỹ thì độc giả sẽ thấy đó không chỉ đơn giản là chuyện tình yêu, tình dục. Nhạc sĩ Quốc Bảo nhận xét về thơ Linh Lê như sau: câu chuyện của nàng cất lời chẳng phải để bảo lưu ký ức đóng bụi, mà để tưới tắm trong một mầm cây mới. Sắc là sắc đời mới, hương là hương tình mới. Và phong thái của cô luôn toát lên vẻ quyến rũ nhưng cũng đầy ma mị. Sau đám cưới với người vợ trẻ thì gặp lại biên tập viên Quang Minh, ai cũng ngạc nhiên. Sau 6 tháng cưới được người vợ rất trẻ, đó chính là nhà văn Linh Lê, thì mới đây biên tập viên Quang Minh tái xuất khiến ai cũng ngỡ ngàng và bất ngờ. Ngày 27 tháng 9 thì giám đốc của VTV24 đã tổ chức hôn lễ với người tình kém hơn 10 tuổi tại một khách sạn sang trọng ở Hà Nội. Tuy nhiên thì đám cưới đã được kiểm soát chặt chẽ của lực lượng an ninh và chủ yếu chỉ có người thân cùng bạn bè thân thiết của cả hai mới đến dự được. Và từ lúc yêu nhau đến lúc tổ chức đám cưới thì cả hai đều rất kín tiếng và ít khi chia sẻ hình ảnh của mình. Và duy nhất chỉ có một vài bức ảnh chụp cùng cô dâu chú rể bị rò rỉ vào đúng ngày 16 tháng 9 khiến công chúng mới biết đến đám cưới của người đàn ông thời sự Quang Minh cùng nữ nhà văn Linh Lê. Và kể từ sau đám cưới thì hình ảnh của biên tập viên Quang Minh và người vợ trẻ đã không được tiết lộ. Thậm chí trên trang cá nhân của nhà văn Linh Lê, sau ngày cưới đúng một ngày thì cô viết status cảm ơn tới gia đình, bạn bè, các anh chị đã đồng hành cùng cô trong đám cưới, cũng như lời cảm ơn tới chồng mình, người bạn đồng hành quan trọng nhất trong cuộc đời của cô, vì tình yêu thương của Quang Minh đã tái sinh cô. Và phía dưới của dòng trạng thái chỉ hình ảnh với chữ cảm ơn bằng tiếng Pháp. Sau đó thì cô đã đóng Facebook cá nhân. Chính vì thế mà hầu như chẳng có bức ảnh nào của cả hai được chia sẻ ở trên mạng xã hội. Trước đó thì hình ảnh của biên tập viên Quang Minh nhiều lần khán giả bất ngờ vì để lộ ngoại hình già nua, gương mặt rất nhiều dấu vết của thời gian và đặc biệt là mái tóc hoa râm của anh. Và ai cũng tỏ ra tiếc nuối khi so sánh hình ảnh đẹp trai phong độ người người của anh ngày xưa. Nhưng mới đây khi mà biên tập viên Hạnh Phúc đã chia sẻ hình ảnh mới nhất của biên tập viên Quang Minh thì khiến rất nhiều người ngạc nhiên hơn nữa. Và sau hơn 6 tháng cưới vợ thì biên tập viên Quang Minh dường như đã phong độ và trẻ trung hơn hẳn. Ở tuổi 42 thì nhìn nam biên tập viên này còn trẻ trung và chẳng chênh lệch ngoại hình là mấy so với đàn em kém hơn 10 tuổi là biên tập viên Hạnh Phúc. Và có thể thấy rằng phong độ của anh Quang Minh vẫn rất phong độ, nhìn trẻ trung chẳng hề kém so với các đàn em ở VTV24 là mấy. Trước đó thì biên tập viên Quang Minh đã từng gây sốc với rất nhiều người hâm mộ với diện mạo già nua và mái tóc hoa râm ở hai bên. Mặc dù lúc này mới tầm hơn 40 tuổi mà nhìn anh đã khá dư so với gương mặt phúc hậu và mái tóc hoa râm. Và rất nhiều khán giả người hâm mộ còn cảm thấy sốc trước ngoại hình của anh đã thay đổi quá nhiều so với lúc còn dẫn chương trình thời sự. Và so với những hình ảnh này với hiện tại thì chúng ta có thể thấy rằng sau khi cưới vợ thì anh trẻ trung và phong độ hơn rất nhiều.